Mau ốc vị thu phong sở phá ca. Bài ca nhà tranh bị gió thu phá. Đỗ Phủ. Dịch thơ, bản dịch của Khương Hữu Dụng. Bài ca nhà tranh bị gió thu phá. Tháng 8 thu cao, gió thét già. Cuộn mất ba lớp tranh nhà ta. Tranh bay sang sông rải khắp bờ. Mảnh cao treo tót ngọn rừng xa. Mảnh thấp bay lội vào mương xa. Trẻ con thôn Nam khinh ta già không sức. Nỡ nhè trước mặt xô cướp giật. Vắt tranh đi tuyết vào lũy tre. Môi khô miệng cháy gào chẳng được. Quay về chống gậy lòng ấm ức. Giây lát gió lặng mây tối mực. Trời thu mù mịt đêm đen đặc. Mìn vải lâu năm lạnh tựa sắt. Con nằm xấu nếp đạp lót nát. Đầu giường nhà dột chẳng chừa đâu. Vài hạt mưa, mưa, mưa chẳng dứt. Từ trải cơn loạn ít ngủ nghe. Đêm dài ướt át sao cho chót. Phước được nhà rộng muôn ngàn gian. Khắp thiên hạ kẻ sĩ nghèo đều hân hoan. Gió mưa chẳng núng vững vàng như thạch bàn. Than ôi bao giờ nhà ấy sừng sững dựng trước mắt. Riêng lều tan nát chịu chết rét cũng được. Bản dịch của Trần Trọng San. Tháng 8 trời cao gió thu gào. Thổi tung mái nhà cuốn chất pheo. Tranh bay qua sông rơi lao sao. Cao thì trên rừng treo vắt vẹo. Thấp thì phơ phất chìm trong ao. Lũ trẻ xóm Nam khinh ta già không sức. Nỡ lòng ngang nhiên làm trộm giặc. Ôm bừa cỏ tranh vào trong trước. Rát cổ bỏng họng kêu không được. Trở về chống gậy mặc tấm tắc. Phút chốc gió yên mây như mực. Chiều đến trời thu đen bát ngát. Chăn vải lâu năm lạnh như sắt. Con thơ khó ngủ đạp rách nát. Đầu giường mái dột khắp nơi ướt. Mưa nhiều như gai vết chưa nhạt. Từ khi loan lạc ít ngủ ngon. Đêm dài ướt đẫm làm sao bớt. Mong sao nhà lớn có ngàn gian. Giúp cho hàn sĩ trên đời đều hân hoan. Gió mưa chẳng động, vững như non. Hỡi ôi, bao giờ thấy được nhà cao này trước mắt. Nhà mình có vỡ, chết rét, cũng thỏa lòng.